Thưa quý vị và các bạn, trong những chuyến hành hương đầu năm về đất Phật Ấn Độ và Nepal, bất kỳ người Việt Nam nào cũng đều dành thời gian ghé thăm An Việt Nam Phật Quốc Tự, ngôi chùa Việt Nam đầu tiên trên đất Phật, ngôi chùa giản dị ẩn mình giữa màu xanh của thiên nhiên. Và câu chuyện đầu năm chúng tôi muốn chuyển đến quý vị các bạn là hành trình không mệt mỏi nhưng cũng đầy nhân duyên để xây dựng hai ngôi chùa này của Hòa Thượng trụ trì, Thầy Huyền Diệu. Thầy cũng là Chủ tịch Liên đoàn Phật giáo Thế giới tại Lâm Tỉ Ni, Nepal và có những đóng góp to lớn tại đất nước này. Trân trọng mời quý vị các bạn cùng theo dõi. Tôi một mực tin tưởng rằng nếu như tất cả chúng ta biết yêu thương xứ sở của mình, biết làm việc phước đức, biết tôi luyện ý chí để vươn tới thành công, biết nuôi dưỡng văn hóa hiếu hòa trong tâm hồn, thì xung quanh chúng ta, sự mầu nhiệm sẽ luôn lấp lánh, kỳ diệu và bất ngờ. Cũng giống như câu chuyện mà loài chim quý hiếm đã bay về ngôi chùa Việt Nam trên đất Phật, làm bạn với tôi và mang lại cho tôi những bài học quý giá về cuộc sống. Sinh ra trong một gia đình nghèo ở tỉnh Bến Tre, là nạn nhân chịu nhiều đau khổ của bệnh tật, đói nghèo và chiến tranh. Năm 8 tuổi, như một nhân duyên, Thầy Huyền Diệu được sư phụ Hoàng Nhơn cứu giúp và đưa tới ngôi chùa ở vùng 7 núi Thất Sơn, giáp biên giới Miên Việt. Hồi nhỏ tôi giống như bao đứa trẻ khác là say sưa với cái chuyện Tam Tạng Thính Kinh, rồi chứ thích. Rồi lớn lên nữa thì được đọc cái hồi ký của thầy Huyền Trang mà tôi rất là xúc động. Thầy là một con người phi thường, con người có một lý tưởng đặc biệt, cho nên đã quyết tâm đi bộ từ ở bên Trung Quốc sang đó. Thì mình chứ mơ ước rằng trong cuộc đời của mình sẽ được theo cái dấu chân Ngài. Rồi khi mà lớn lên nữa được đọc cái đoạn kinh Mahamăng Liệt Thoát Tha thì còn thích nữa là Đức Phật khuyên là một lần trong cuộc đời những người đệ tử Phật hay là cảm tình Đức Phật nên chiêm bái một trong tứ thánh địa, tứ động tâm. Thì tôi rất là tha thiết, và sau bao nhiêu cuộc năm tha thiết là cách đây trên 50 năm thì được đến cái cội Bồ Đề. Năm 1969, khi đang là sinh viên theo học Đại học Nantes và Sorbonne của Pháp, Thầy Huyền Diệu đặt chân đến Bồ Đề Đạo Tràng Ấn Độ. Quỳ dưới kim cang tòa, lòng thầy trào dâng một niềm xúc động bởi ước nguyện của cuộc đời mình đã thành sự thật. Chứng kiến những ngôi chùa của các nước hiện hữu trên thánh địa Phật giáo, thầy không khỏi chạnh lòng. Đạo Phật đã đến Việt Nam trên 2.000 năm, nhưng nơi đây lại không có bóng dáng ngôi chùa của quê hương xứ sở. Trong cảm xúc ấy, thầy nhớ lại những lời thầy Tổ Hoàng Nhơn đã dạy. Tôi mới nhớ lại cái mật pháp của ông sư phụ đó. Khi nào mình được may mắn đến những cái nơi mà linh thiêng thì mình nên thành tâm thành thật và khấn nguyện, ước mơ. Thì tôi ước mơ rất nhiều điều, trong đó có một điều mà tôi lặp đi lặp lại nhiều lần là trước khi nhắm mắt, mong rằng được thấy có cái hình ảnh ngôi chùa Việt Nam, chùa lá cũng được nữa, ở gần cội Bồ Đề, gần nơi mà Đức Phật đắc đạo, giữa các cái chùa quốc tế. Dành dụm từng đồng tiền đi dạy học và nhận được sự ủng hộ tích cực của các học trò Âu Mỹ. Nhiều năm sau đó, trải qua bao khó khăn trắc trở, thầy mua được miếng đất 450 mét vuông, trong khi chùa các nước rộng hàng ngàn mét do nhận được sự hỗ trợ rất lớn từ chính phủ. Việt Nam, những năm đầu của thập kỷ 80, tình hình trong nước sau chiến tranh còn đói nghèo, Phật giáo chưa được chấn hưng. Cộng đồng người Việt ở Bồ Đề Đạo Tràng Ấn Độ khi ấy chỉ có một mình thầy, nên việc xây chùa khó khăn chưa từng thấy. Nhưng đã là nhân duyên thì mọi việc dường như được sắp đặt. Lần lượt những chủ đất xung quanh đồng ý bán lại cho thầy. Dần dần, diện tích của ngôi chùa lên đến 30.000 mét vuông.
Khi việc xây chùa còn đang dang dở, thì một cơ duyên khác lại bất ngờ đến với thầy. Sau khi chiếm bái Bồ Đề Đạo Tràng thì đến Lâm Tỳ Ni, lúc đó là coi như là Lâm Tỳ Ni tiêu điều. Tôi bàng hoàng, tôi nói trong sách là mình đọc là cái nơi mà Đức Phật rất là linh thiêng, đẹp, rồi cái vô u, mà giờ mình đến như thế này. Nhưng mà khi nhìn lên thì thấy trên đó có 5 dòng chữ của vua A Dục viết. Đó là một trong những cái chữ cổ, thì mình mới biết đây là cái chỗ đúng là Đức Phật sanh. Tôi cũng áp dụng cái mật pháp của ông sư phụ là mình khấn nguyện và ước mơ nếu mà chỗ này thật sự là Đức Phật mà giáng trần thì xin được nhìn thấy trước khi nhắm mắt, chỉ như vậy thôi. Tốt nghiệp xong đi dạy học các nơi thì tôi thường đem một cái tâm sự là nơi Phật giáng trần. Tại sao cái nơi này mà như vậy? Thì chính những cái người mà cảm tình với tôi, cũng như những người học trò đó, họ đem cái câu chuyện này họ nói với ông vua Biranta, tức là vua Nepal vào lúc đó. Thì ông Biranta, ông cũng rất là cảm kích, ông nói như vậy thì mấy anh em mời cái sư phụ với ông đến, thì tôi sẽ cho đất. Ông cho các anh em mượn máy bay thẳng vào Bồ Đề Đạo Tràng. Cái chuyện này rất là ly kỳ. Anh em tác động rồi cuối cùng là tự nhiên mang cái túi thoát lên máy bay đi, giống như mình bị bắt cóc vậy đó. Vì thầy Huyền Diệu là người nước ngoài đầu tiên được cấp đất xây chùa tại nơi Đức Phật đản sinh, nên vua Nepal cho một chiếc máy bay đặc biệt đưa thầy xuống Lâm Tỳ Ni để chọn đất. Ngồi trên máy bay lựa chọn kỹ lưỡng, nhưng khi đứng trước khu đất, thầy thất vọng não nề. Một vùng đất trũng sinh lầy và toàn ao hồ sẽ khiến việc dựng chùa khó khăn, chồng chất thêm khó khăn. Số tiền 60 đô la Mỹ còn lại trong túi của thầy lúc ấy chỉ đủ dựng căn lều plastic và mua các vận dụng sinh hoạt. Là khởi nguồn của đạo Phật, nhưng ở Ấn Độ và Nepal, số người dân theo đạo Phật lại rất khiêm tốn. Chính vì vậy, thầy Huyền Diệu hiểu rằng ngôi chùa Việt Nam không thể tồn tại độc lập ở nơi này nếu không vận động các nước Phật giáo trên thế giới cùng kiến tạo Lâm Tỳ Ni trở thành một quần thể. Và thế là thầy bền bỉ kiên trì đến các nước thuyết phục. Số phận của tôi khổ hay là sao đó. Mấy chục kiến trúc sư và kỹ sư cuối cùng là bỏ giữa chừng. Bỏ giữa chừng là vì sao? Họ khám phá là cái chùa này không có tiền. Và tôi cũng phải là may mắn gặp kiến trúc sư Nguyễn Ba Lăng. Cụ có sang đây một lần. Và rồi xong rồi tôi tự làm lấy. Tự mua sắt rồi xi măng rồi về làm lấy hết. Cái bản vẽ là phải nói là cụ Nguyễn Ba Lăng là một kiến trúc sư rất là có tâm. Đây là ngôi chùa một cột, một trong những biểu tượng kiến trúc độc đáo của Thăng Long, Hà Nội, đã được kiến trúc sư Nguyễn Bá Lăng trùng tu lại năm 1955. Và thật nhân duyên khi chính ông là người tái hiện biểu tượng của Thăng Long trên đất Phật cùng kiến trúc đậm bản sắc văn hóa Việt của ngôi chùa An Việt Nam Phật Quốc Tự. Về tôi đọc lịch sử Việt Nam mình đó, là cái thời Lý Trần là một cái thời rất là đặc biệt. Độc lập. Có một cái tư tưởng rất là độc lập. Về kiến trúc, phải nói cái mái chùa mà Việt Nam, thuần Việt Nam phải là mái chùa một cột. Nó vừa nhu vừa cương. Hồi xưa là tôi muốn làm y ngoài cái chùa ở ngoài Hà Nội. Nhưng mà không biết sao là lúc mà đào móng á, đào móng xong rồi khi mà đúc lên rồi mình mới thấy là té ra nó lớn gấp 2,5 lần cái chùa ngoài Bắc. Mà cái chùa này là tôi không copy giống ngoài Bắc. Tôi chế thay ngoài Bắc có cái cầu, ở đây là làm bút sen lên. Tự tay bẻ sắt, đúc móng làm chùa. Rồi tự tay trồng những bông sen, bông súng. Tự tay đóng những vật dụng sinh hoạt. Thầy lấy sự giản dị và đơn sơ làm điều an vui cho cuộc đời mình. Chính sự giản dị ấy đã làm nên hồn cốt cho ngôi chùa An Việt Nam Phật Quốc Tự giữa muôn vàn kiến trúc chùa chiền tại Lâm Tỳ Ni.
Trong bước chân hành hương đầu năm tới Nepal, mảnh đất nơi Đức Phật sinh ra, chiêm bái quần thể hơn 30 ngôi chùa mà Thầy đã dày công vận động các nước cùng kiến tạo, lòng bạn sẽ không khỏi xúc động khi bắt gặp hình ảnh của quê hương rất đỗi thương yêu sau cánh cổng bình dị này. Là những bụi tre rợp bóng của làng quê, là hình ảnh giữa trưa hè yên ả của chú bé chăn trâu thổi sáo, là những đóa sen trắng muốt thanh tao tỏa hương ngăn ngát giữa một màu xanh của cây trái. Bạn sẽ thấy chốn nương náu cho tâm hồn mình giữa những tháng ngày nơi đất khách, bởi những gì từ trái tim sẽ chạm đến trái tim. Sinh ra trong những năm tháng quê hương bị giày xéo bởi chiến tranh, trưởng thành và học tập xa đất nước, Thầy Huyền Diệu luôn thương nhớ về những hình ảnh bình dị, thân thuộc đã ấp ôm mình thời thơ ấu. Trái tim yêu quê hương đất nước, tri ân cội nguồn ấy đã tạo nên một không gian an Việt Nam Phật Quốc Tự bình yên, hiền hậu như vòng tay người mẹ. Điều bạn sẽ ấn tượng không thể quên khi đặt chân đến nơi này là hình ảnh của những tấm bản đồ Tổ quốc. Tôi ở đây có một mình thôi. Thành ra tôi chỗ nào tôi cũng để bản đồ, rủi tôi có chết không ai vô mà đổi được hết. Ngay cả cửa sổ rồi chỗ nào. Chính vì vậy mà tôi làm cái bản đồ Việt Nam để xác định đây là cái chùa Việt Nam. Chúng tôi là người Việt Nam sống xa xứ cũng đã lâu. Hơn 10.000 cây số chúng tôi đến được nơi đất Phật này. Khi chúng tôi bước vào đến chân cái ngôi chùa này, chúng tôi cảm thấy mình đang sống ở giữa một làng quê của Việt Nam. Nó đã mang lại cho chúng tôi rất là nhiều cảm xúc. Tôi đã cảm nhận thấy được thầy trụ trì ở ngôi chùa này đã rất là thương yêu đất nước Việt Nam và luôn luôn hướng về đất nước. Còn với những Phật tử này, họ biết đến thầy Huyền Diệu bởi muốn lần theo dấu chân Hồng Hạc sau khi đọc xong cuốn sách rất nổi tiếng của thầy, Khi Hồng Hạc bay về. Đó là câu chuyện kể về loài chim quý hiếm đã đáp cánh xuống An Việt Nam Phật Quốc Tự, làm tổ trong những ngày thầy cất chùa tại Nepal. Cách đây 17 năm tình cờ tôi đọc được cuốn sách Khi Hồng Hạc quay về của thầy Huyền Diệu, và tôi trong tâm trí của tôi ước ao được một ngày đặt chân đến nơi mà tôi đã đọc. Thì hôm nay tôi thật sự là đã được đến đây và tôi thật là ngỡ ngàng và với bao khung cảnh mà thầy đã cực công gầy dựng và bảo vệ loài chim quý hiếm này. Vào buổi sáng để chuẩn bị công việc thì tự nhiên thấy có 2 con chim nó từ ở vươn xa tới nó xà xuống hết hồn, mà nó đứng cao hơn tôi. Mà cái phản ứng đầu tiên là tôi mới chạy ngược vào ở trong cái căn chòi tranh, lấy cái cây cầm trong tay liền, thấy không? Hãy mà nếu mà nó tấn công thì tôi sẽ đánh. Nhưng mà khi mình vào ở trong cầm cái cây thì ra nhìn thì thấy 2 con chim này nó nhìn tôi cũng rất là cảm tình. Suốt một ngày đó tôi nghĩ rằng trong cuộc đời nó làm gì có những cái con chim mà lạ lùng như thế này. Thì mới đi vào trong cái thư viện Nhật Bản, mới lục sách chim ra coi thì té ra nó là, mình cũng mới biết nó là tên là Sarus Crane. Thì lúc đó thì tôi mới liên lạc điện thoại với mấy người bạn ở bên Mỹ, gần Illinois, tìm cái hội về bảo vệ con chim này. Nó là một cái loại chim quý hiếm. Sau đó tôi mới liên lạc rồi mới vận động họ sang bên này. Đó, rồi lập một cái ban coi chim mà tôi được họ bầu vào làm trưởng ban coi chim. Loài chim đó được thầy Huyền Diệu gọi một cách yêu thương là Hồng Hạc. Tên khoa học là Sarus Crane, hay còn gọi là sếu đầu đỏ, có chiều cao trung bình 1,8 m. Kể từ cái ngày chim Hồng Hạc xuất hiện ở Lâm Tỉ Ni, thầy lại thêm công việc của một nhà bảo vệ môi sinh. Giữa những bộn bề của việc xây chùa, thầy lặn lội xuyên qua những đầm lầy lau sậy, tìm hiểu, quan sát tập tính của Hồng Hạc.
tâm huyết vận động người dân địa phương cùng tham gia bảo vệ và nỗ lực ngăn chặn những kẻ trộm trứng và săn bắt loài chim này. Từ chỗ chỉ có vài chục con sinh sống rải rác, đến nay, đàn hồng hạc tại Lâm Tỳ Ni lên đến gần 380 con. Trong quá trình cùng các tổ chức quốc tế bảo vệ loài chim, khi đi qua một dòng sông, thầy đau lòng chứng kiến cảnh người dân phải lội dòng nước xiết dâng cao. Nhiều phụ nữ và trẻ em phải bỏ mạng. Lúc này, dù việc xây chùa đang dang dở do kinh phí cạn kiệt, nhưng cứu một mạng người bằng xây 7 tòa tháp, thầy quyết định đứng ra kêu gọi đóng góp để xây dựng cây cầu mang tên Cây cầu tình thương Việt Nam. Nhiều năm trước tôi sống và làm việc ở đây. Trước khi thầy xây dựng ngôi chùa ở đây thì làm gì có đường xá đâu. Mùa mưa nước ngập đến đầu người, nhiều người đã bị nước cuốn đi. Thầy thấy thương chúng tôi quá nên đã quyết định giúp đỡ. Rồi thầy kêu gọi người dân ở ngôi làng này và nhiều ngôi làng lân cận nữa huy động nhân công xây dựng cây cầu. Từ khi có cây cầu Việt Nam, người dân chúng tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Lần đầu thầy đến đây, chúng tôi đã kể cho thầy nghe về sự hung dữ của con sông này. Ngày hôm sau, thầy chứng kiến chúng tôi lặn lội vượt sông. Và thế là thầy đã quyết định giúp đỡ dân làng xây dựng cây cầu. Phải nói là việc làm này rất kỳ công và trải qua nhiều trở ngại. Cây cầu được xây dựng lên đã giúp chúng tôi rất nhiều vượt qua những khó khăn hàng ngày. Tôi thay mặt cho người dân trong làng gửi lời tri ân đến thầy và những người đã phát tâm đóng góp. Thầy cũng mong muốn xây một ngôi trường cho trẻ em nghèo. Nếu điều đó thành hiện thực, quả là điều kỳ diệu cho chúng tôi. Không chỉ là cây cầu nối hai bờ sông, mà đó thực sự còn là cây cầu nối tình yêu thương và lòng nhân ái giữa con người với con người. Chứng kiến cảnh những người dân, những đứa trẻ địa phương qua sông giữa bình an ngày hôm nay, lòng ta cảm thấy lay động trước những điều thiết thực và ý nghĩa mà thầy cùng các học trò quốc tế và những tấm lòng từ Việt Nam gửi tới. Ở vùng đất này, không ai là không biết tới Dr. Lâm, cái tên mà người dân gọi thầy với tấm lòng trìu mến. Thương mảnh đất cằn và những con người nghèo khó, thầy vận động các gia đình cho con em tới trường, khuyến học bằng những phần thưởng cụ thể. Các cháu phải nhớ rằng việc học là chìa khóa để hướng đến thành công. Nếu cháu nào tốt nghiệp được cấp 3, ông sẽ tặng chiếc xe đạp. Cháu nào tốt nghiệp bác sĩ, kỹ sư, ông sẽ tặng cho chiếc xe máy. Và các cháu phải luôn biết ơn công sức nuôi dạy của cha mẹ mình. Là người ngoại quốc đến sinh sống và làm việc trên đất nước này, thầy huyền diệu yêu quý Nepal như quê hương thứ hai. Và khi chiến tranh Nepal nổ ra, tình yêu ấy đã thôi thúc thầy thực hiện một sứ mệnh cao cả. Đó là góp phần mạnh mẽ trong việc chấm dứt cuộc nội chiến đẫm máu, làm chết hơn 14.000 người. Khi mà tôi đến đây đó, thì đất nước Nepal hòa bình. Đùng một cái là đất nước Nepal có chiến tranh. Đó là phần lớn các chùa đây là họ bỏ, họ đi hết. Nhưng mà tôi nghĩ rằng nếu mình ở lại phải làm gì? Thành ra tôi ở lại. Và tôi là cái người rất là yêu chuộng hòa bình, ảnh hưởng cái tư tưởng Đức Phật là hận thù không trừ được hận thù, chỉ có từ bi xá họ ân thù. Tôi là cái người phải nói là quyết liệt dấn thân, cũng gay go lắm. Và cuối cùng là các phe lâm chiến đã gặp nhau nhiều lần ở chùa mình và có một cuộc ra thăm ở Lâm Tỳ Ni và buông súng. Cuộc nội chiến tại Nepal kéo dài suốt 10 đến 12 năm. Nhưng từ đó đến nay, các cuộc xung đột này đã được giải quyết ổn thỏa. Việc kiểm soát vũ khí hay các vấn đề khác đã được tiến hành rất tốt. Chúng tôi đã có được một nền hòa bình, thịnh vượng. Tôi muốn cảm ơn thầy huyền diệu vì tình cảm to lớn mà thầy dành cho đất nước Nepal. Xin cảm ơn tình cảm của những người bạn, những gia đình đã yêu quý đất nước chúng tôi. Chiếc bàn này là nơi thầy huyền diệu đã âm thầm tiếp đón và tận tay làm những bữa cơm để vận động các bên tham chiến ngừng bắn. Đây cũng là nơi để các bên ngồi lại với nhau trước khi có cuộc gặp chính thức ký kết những thỏa thuận vãn hồi hòa bình cho đất nước Nepal. Chiếc bàn giản dị giờ đây thầy dành để dùng trà và tiếp đón những người bạn quý.
Chính thành công trong cuộc vận động chấm dứt nội chiến của Nepal đã là động lực để thầy Huyền Diệu cho ra mắt cuốn sách Vũ khí tình thương, xuất bản bằng tiếng Anh và được Liên Hợp Quốc giới thiệu tới công chúng vào tháng 7 năm 2015 tại Thụy Sĩ. Để có được ngôi chùa Việt Nam trên đất Phật ngày hôm nay, không chỉ là sự dấn thân, là mồ hôi và nước mắt của thầy Huyền Diệu, mà còn là sự sẵn sàng đánh đổi cả tính mạng của thầy cho đạo Pháp và dân tộc. Khi còn vua Birendra đó, có lẽ là một số người có cái đầu óc nó ích kỷ thiển cận đó, thì họ không muốn cái đạo Phật phát triển, cho nên họ tổ chức vào đây ám sát tôi mấy lần, 9 lần không được, nó quay ra giết thầy Nhật Bản. Những phần tử đó đã không thể dùng cái chết của thầy Yutaka Nabatame để uy hiếp được lòng tự tôn xây dựng ngôi chùa Việt Nam, cũng như niềm tin mãnh liệt của thầy dành cho Phật Pháp. Mặc dù chính phủ Nepal nhiều lần khuyên thầy tạm lánh một thời gian, nhưng thầy đã từ chối bởi sự bạo tàn từ xưa đến nay chưa bao giờ khuất phục được tinh thần người Việt. Nhất là khi mảnh đất này là nơi an nghỉ của người bạn mà thầy vô cùng yêu mến và gắn bó. Tôi rất tin cái luật nhân quả. Khi mà quý vị nghĩ cái điều tốt, làm điều tốt sẽ có nhiều cái chuyện tới. Cũng như quý vị mà đưa cái bông hồng tặng cho người khác thì đầu tiên là cái tay mình có mùi thơm nè. Thấy chưa? Thành ra tôi thích lắm. Tôi thích ước mơ rằng thế giới này ai cũng theo lời Phật dạy, ai cũng theo lời Chúa dạy, và những người mà yêu chuộng hòa bình thì sẽ có tình thương. 50 năm sau ngày thầy phát nguyện khi lần đầu đặt chân tới đất Phật, 2 ngôi chùa Việt Nam đã mọc lên trên thánh địa Phật giáo Ấn Độ và Nepal. Lâm Tỳ Ni, từ một vùng đất đầm lầy hoang vu, đã trở thành một quần thể văn hóa Phật giáo không chỉ của Nepal mà của cả thế giới. Những ước nguyện tốt đẹp của thầy qua bao khó khăn và thử thách của cuộc đời cuối cùng cũng đã trở thành hiện thực. Ngày hôm nay mà tôi được an vui hạnh phúc và thành công như thế này đó, tôi rất là may mắn. Phải nói là tôi may mắn, tôi sanh ở Việt Nam, bố mẹ Việt Nam và gặp được ông thầy Việt Nam. Ông thầy Việt Nam là ông dạy rất nhiều điều, mà trong có một điều rất là ấn tượng trong cuộc đời của tôi là thầy nói khi nào con uống một chén nước, ly nước, ăn một bát cơm là không được quyền quên ơn. Và tôi xin thưa tất cả anh chị em đó, nhờ cái triết học này mà cách đây trên 50 năm tôi rời khỏi đất nước Việt Nam chỉ có cái quần và 2 cái áo. Tất cả những gì mơ ước đẹp đều được hết. Nhờ tri ân thầy tổ, nhờ tri ân đất nước Việt Nam cho nên mới làm được cái tác phẩm này. Nhờ tri ân ông thầy, tôi tri ân có ông thầy thôi, bây giờ có bao nhiêu ngàn đệ tử trên thế giới. Nhờ tri ân đất Phật, Đức Phật cho nên chúng ta đã cứu được Lâm Tỳ Ni. Con người nào mà tri ân, thí dụ là tri ân cha mẹ này, tri ân ông bà tổ tiên, tri ân đất nước thầy tổ, là cuộc đời họ sẽ rất hạnh phúc. Sự tri ân và lòng hiếu hòa của người con Việt Nam ấy đã lan tỏa một năng lượng an bình cho loài chim hồng hạc quý hiếm tìm được đất lành dừng chân, trở thành câu chuyện kể đầy nhân văn, truyền cảm hứng cho biết bao người sống có ước mơ, có lý tưởng và niềm tin vào đạo Pháp.